khỏe. Chứ còn phải có bệnh chứ, tuổi già không có bệnh mới là lạ. Trước đây hay nói là sinh lão bệnh tử. Nhưng thực ra trong sách của Phật ấy, là sinh bệnh lão tử. Người ta sinh ra đã có bệnh nhé. Vừa mổ mắt đấy, mắt ở trong chiến tranh đấy. Khi nào lạc quan chỉ có làm việc thôi, học và làm việc. Ông nói rằng là mình sống rất là lạc quan, điều đấy là được thể hiện rất là rõ. Thế nhưng mà còn phía gia đình mình, vợ, các con thì sao ạ? Khi mà thấy chồng mình thì suốt ngày vắng mặt ở nhà thôi ạ. Lúc đầu thì gia đình rất là khó chịu, nhưng sau đó thì thấy cái kết quả ông làm và thấy cái thì không phải là hâm, mà động về ông đi. Thấy làm mà có ích cho xã hội, mà là cái vui nữa. Khi nào thì ông nghĩ rằng là mình sẽ nghỉ ngơi? Tôi không bao giờ nghĩ điều đó, bởi vì tôi hứa trước mọi người rồi, và nếu nói cao hơn là trước Đảng này, là người lính của Hồ, tôi không bao giờ nghĩ tôi nghỉ. Chỉ trừ trường hợp tôi chết, còn một hơi thở nữa là tôi vẫn làm. Cái chỉ có ích cho đời tôi làm. Trong tiếng Pháp còn câu chung rất hay, dịch cho tiếng Việt thôi, là thế này: người ta phải sống để mà ăn để mà sống để mà làm việc. In for manger for vivere, vivere for manger, vivere manger. Vâng, xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình. Chúc ông là có sức khỏe, chỉ cần sức khỏe thôi đúng không ạ? Và giữ vững tinh thần lạc quan để tiếp tục với công việc giúp ích cho đời. Xin cảm ơn. Hãy sống như đời sống để biết yêu nguồn cội. Hãy sống như đời núi vươn tới những tầm cao. Hãy sống như biển trào. Quý vị và các bạn thân mến, thời lượng dành cho chương trình Đời Như Cổ Tích tuần này đến đây là hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn khung giờ này thứ Bảy, Chủ nhật, thứ Ba, thứ Năm hàng tuần trên sóng VOV2 FM 96,5 MHz và trang web vov2.vn. Và sao không là gió, là mây để thấy trời bao la. Và sao không là phù sa, dâng mỡ màu cho hoa. Sao không là bài ca của tình yêu đôi lứa. Sao không là mặt trời gieo hạt nắng vô tư. Và sao không là bão, là giông, là ánh lửa đêm đông. Và sao không là hạt giống xanh đất mẹ bao dung. Sao không là đàn chim gọi bình minh thức giấc. Sao không là mặt trời gieo hạt nắng vô tư. Đây là buổi phát thanh hướng dẫn học tiếng nước ngoài. Chương trình hướng dẫn học tiếng Anh. Chương trình học tiếng Anh qua truyện đọc. Learn English through stories. Three Men in a Boat, Part 9. Xin chào các bạn đến với chương trình học tiếng Anh qua các câu chuyện đọc. Xin mời các bạn cùng thưởng thức phần 9 của câu chuyện Ba người đàn ông trên một chiếc thuyền của Jerome K. Jerome. Các bạn thân mến, như chúng ta đã nghe trong phần 8 của câu chuyện, ba người bắt đầu chuyến đi. Jay và George sẽ đi trước, Harris vẫn đi làm và sẽ nhập hội sau khi tan làm. Họ mang theo rất nhiều hành lý khiến cho người đi đường đều phải chú ý và bình phẩm. Sau khi bắt taxi tới Kingston, Jay và Harris đi thuyền dọc sông Thames. Harris kể cho Jay nghe về một lần cậu ta vào mê cung trong cung điện Hampton Court và gặp một đám người đi lạc. Harris cho rằng mình biết đường ra, rồi đám đông đều tin tưởng và đi theo. Để hiểu được câu chuyện ngày hôm nay, các bạn cần nắm được những từ và nhóm từ sau đây. To collect, Tập hợp, tụ tập.
Maze. Mê cung. To get angry. Giận dữ, nổi cáu. In the end. Cuối cùng. Entrance. Lối vào. Crowd. Đám đông. To be grateful to somebody. Biết ơn ai. Ladder. Cái thang. To climb up a ladder. Trèo lên chiếc thang. From time to time. Hết lần này đến lần khác. Hedge. Hàng rào. Một số hiện tượng ngữ pháp cần chú ý trong phần này. Cấu trúc wish cộng với had cộng với phân từ 2. Chúng ta dùng mẫu câu này để diễn tả một điều ước trong quá khứ. Ví dụ, I wish I hadn't come to that party. Cấu trúc must cộng với động từ nguyên thể không to để phỏng đoán một điều gì đó có mức độ chắc chắn cao. Ví dụ, This must be a very big maze. Bây giờ mời các bạn nghe phần 9 của câu chuyện. Trên đường đi ra, họ tập hợp thêm những người khác cũng muốn ra ngoài. Cuối cùng, tất cả mọi người trong mê cung đều đi theo Harris. Tất cả có khoảng 20 người. As they were going along, they collected other people who wanted to get out. In the end, all the people in the maze were following Harris. There were about 20 of them. Vài người trong số họ đã nghĩ rằng mình sẽ không bao giờ gặp được bạn bè và gia đình mình nữa. Một người phụ nữ bế theo một đứa con nhỏ. Cô ta nắm chặt lấy cánh tay Harris vì không muốn để mất dấu cậu ta. Some of them had thought that they were never going to see their friends and their families again. One woman was carrying a baby. She held onto Harris's arm because she didn't want to lose him. Harris cứ tiếp tục rẽ phải, nhưng dường như đó là một đoạn đường dài. Cuối cùng, anh bạn nói với Harris, đây chắc hẳn là một mê cung khổng lồ, một trong những mê cung lớn nhất ở châu Âu. Harris continued to turn to the right, but it seemed to be a long way. At last, Harris's friends said to him, This must be a very big maze. One of the biggest in Europe, Harris answered. Đúng thế. Anh bạn kia tiếp. Vì chúng ta đã đi được khoảng 3 cây số rồi. Harris bắt đầu nghĩ rằng điều này khá kỳ lạ, nhưng cậu ta vẫn tiếp tục đi. Sau một lúc, họ thấy một mẩu bánh trên nền đất. Yes, it must be, his friend continued, because we've walked about 3 kilometers already. Harris began to think that it was rather strange, but he went on. After some time, they came to a piece of cake on the ground. Anh bạn của Harris nói rằng họ đã đi qua mẩu bánh này trước đó. Harris trả lời, không thể thế được. Người phụ nữ có con nhỏ nói, không, chính tôi đã lấy mẩu bánh của con tôi và ném ra đó. Đấy là từ trước khi chúng tôi gặp anh. Thật ra tôi ước giá mà tôi không gặp anh. Cô ta nói thêm. Harris's friend said that they had passed the piece of cake earlier. Harris replied, No, impossible. The woman with the baby said, No, I took it from the baby and I threw it there myself. It was just before we met you. In fact, I wish I never had met you, she added. Harris nổi cáu và lôi bản đồ ra. Cậu ta chỉ cho mọi người, nhưng rồi một người đàn ông nói, bản đồ chả có ích gì khi chúng ta không biết mình đang ở đâu. Harris got angry then, and he took out his map. He showed it to the people. But one man said, A map's no good when you don't know where you are. Vì vậy, Harris đã nói rằng cách tốt nhất là quay trở lại lối vào và bắt đầu lại từ đầu. Mọi người đều đồng ý và họ đều quay bước đi theo Harris. So then Harris said that the best thing was to go back to the entrance and start again. Everybody agreed, and they all turned and followed Harris the other way. Sau 10 phút, họ đã thấy mình ở giữa mê cung. Harris định giả vờ rằng cậu ta muốn tới trung tâm, nhưng đám đông trông thật nguy hiểm.
Vì vậy cậu ta quyết định nói rằng đó chỉ là một sự ngẫu nhiên. After 10 minutes, they found themselves in the center of the maze. Harris was going to pretend that he wanted to be in the center, but the crowd looked dangerous. So Harris decided to say that it was an accident. Dù sao đi nữa, họ cũng đã biết được rằng giờ mình đang ở đâu trên bản đồ và mọi thứ có vẻ dễ dàng hơn. Vì vậy tất cả cùng đi lại từ đầu, lần thứ 3. Và chỉ 3 phút sau, họ lại quay lại giữa mê cung. Anyway, now they knew where they were on the map, and it looked easy. So they all started off again for the 3rd time. And 3 minutes later, they were back in the center again. Rồi cứ mỗi khi họ thử lại lần nữa, họ lại bị trở lại giữa mê cung. Harris lại lôi bản đồ ra. Điều này khiến cho cả đám đông bực tức. Họ nói cậu ta nên làm gì với bản đồ của mình. Harris cảm thấy rằng đám đông này chả biết ơn cậu chút nào. After that, every time they tried again, they arrived back in the center. Harris took out his map again, but this made the crowd angry. They told him what to do with his map. Harris felt that the crowd was not very grateful to him. Rồi họ bắt đầu la hét, và cuối cùng người trông coi mê cung cũng tới. Anh ta trèo lên một cái thang và gọi lớn: "Chờ ở đó, tôi sẽ đến chỗ mọi người." Then they all started to shout, and in the end the keeper came. He climbed up a ladder, and he called to them, "Wait, there, I'll come and get you." Nhưng cậu ta còn trẻ và là một nhân viên mới. Vì vậy khi cậu ta xuống tới mê cung, cậu ta không thể tìm thấy chỗ họ. Rồi cậu ta cũng bị lạc. Hết lần này đến lần khác, họ nhìn thấy cậu ta chạy qua ở bên kia bờ rào. But he was a young keeper, and he was new to the job. So, when he got into the maze, he couldn't find them. Then he got lost. From time to time, they saw him as he ran past, on the other side of the hedge. Cậu ta la lên: "Chờ ở đó, tôi đến đây." Nhưng rồi 5 phút sau, cậu ta lại xuất hiện ở vị trí cũ. Cậu ta hỏi mọi người tại sao họ lại di chuyển. He shouted, "Wait there, I'm coming." Then, 5 minutes later, he appeared again in the same place. He asked them why they had moved. Thế là họ phải chờ một trong những người nhân viên cũ quay lại sau bữa trưa và dẫn họ ra ngoài. Harris nói rằng đó là một cái mê cung khá hay và chúng tôi nhất trí sẽ dụ George vào đó trên đường về. They had to wait for one of the old keepers to come back from lunch and let them out. Harris said that it was a fine maze, and we agreed that we would try to bet George into it on the way back. Harris kể cho tôi về mê cung khi chúng tôi đi qua cửa sông Moji. Thuyền của chúng tôi là chiếc duy nhất đi qua cửa sông này ngày hôm đó. Bình thường ở đây rất đông. Vào các ngày Chủ nhật, khi thời tiết đẹp, tàu thuyền ở khắp mọi nơi. Harris told me about the maze as we were passing through Molesey Lock. Our boat was the only one in the lock that day. Usually, it's very busy. On Sundays, when the weather is fine, there are boats everywhere. Mọi người đều đi dọc sông. Họ mặc những bộ quần áo sặc sỡ và cả con sông tràn ngập màu sắc: vàng, xanh da trời, da cam, xanh lá cây, trắng, đỏ và hồng. Everybody comes down to the river. They wear brightly coloured clothes, and the river is full of colour: yellow and blue and orange and green and white and red and pink. Bây giờ xin mời các bạn nghe lại một phần chuyện hôm nay bằng tiếng Anh và trả lời câu hỏi sau đây của chúng tôi. How did Harris and the others finally get out of Hampton Court Maze? Sau đó hãy so sánh với đáp án của chúng tôi cho ngay sau đó nhé. Anyway, now they knew where they were on the map, and it looked easy, so they all started off again for the 3rd time. And
3 minutes later, they were back in the centre again. After that, every time they tried again, they arrived back in the centre. Harris took out his map again, but this made the crowd angry. They told him what to do with his map. Harris felt that the crowd was not very grateful to him. Then they all started to shout, and in the end the keeper came. He climbed up a ladder and he called to them, "Wait there, I'll come and get you." But he was a young keeper and he was new to the job. So, when he got into the maze, he couldn't find them. Then he got lost. From time to time, they saw him as he ran past, on the other side of the hedge. He shouted, "Wait there, I'm coming." Then, 5 minutes later, he appeared again in the same place. He asked them why they had moved. They had to wait for one of the old keepers to come back from lunch and let them out. Harris said that it was a fine maze, and we agreed that we would try to bet George into it on the way back. Harris told me about the maze as we were passing through Molesey Lock. Our boat was the only one on the lock that day. Usually it is very busy. On Sundays, when the weather is fine, there are boats everywhere. Everybody comes down to the river. They wear brightly coloured clothes, and the river is full of colours. Yellow and blue and orange and green and white and red and pink. Câu trả lời của các bạn là gì? They had to wait for one of the old keepers to come back from lunch and let them out.